bừa bãi là quán này xong rồi đi dọn. Chắc mua nửa cân này còn ngày thôi à. Hả? Ôi, cái đợt này mà chưa bán có 12. Và một bé không còn đủ lâu, cái này nó còn tươi nguyên này này. Em muốn đi lên ăn luôn cho con gì tí hết. Cái này làm.
ăn được. Đây tôi. Đấy. Có thể buồn này. Ây da.
Không có việc theo vậy. Rồi quá. Có phải lên đây nhỉ? Nặng cọc. Không có đôi hả? Cái đồ này, không có lên hả? Khỏe thế này.
mua được cái này mua được này nó không mua cái đủ là bà có biết ăn không? Người đẹp nó cho đi TV.